tắm hồ cá kiểu cạnh sân vườn. Hồ thả được hơn một tuần. Thác nước. Không gian phòng khách. Thác nước. Xuân đã về. Đây cũng là một hồ. Xuân đã về, xuân đã về, kia đã ấm xuân về trong nắng. Nắng nắng trên cánh đồng tươi hát hay. Đừng em. Cá này bắt đầu cho ăn chưa em ơi? Cho ăn rồi. Cho ăn ít một thôi. Cái can vi sinh đã dùng hết nhiều chưa?